Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người trở lại với kênh Butterfingers Kitchen. Hôm nay thì mình sẽ làm một công thức có tên tiếng Anh là granola bars. Dịch ra tiếng Việt thì có nghĩa là những nôm na thì có nghĩa là những cái bánh ngũ cốc mà hình dạng thanh để cho mình ăn vặt hoặc là ăn lúc mà mình đói mà không có kịp để mua đồ ăn hoặc là nấu đồ ăn. Giống như là khi mà mình tập thể dục xong thì cái bánh đó ở Việt Nam bây giờ cũng có rất là nhiều siêu thị bán, nhưng mà giá cả của nó thì cũng không có được rẻ cho lắm. Với lại khi mà mình mua ở bên ngoài á, thì mình có thể có những cái thành phần mà mình không thích hoặc là mình bị dị ứng. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho mọi người làm một cái công thức mà mọi người có thể biến tấu theo sở thích của mọi người. Thì đầu tiên là mình sẽ làm nóng lò 2 lửa ở 180 độ C và mình sẽ nướng yến mạch và hạnh nhân. Đầu tiên thì mình sẽ cho 120 g yến mạch mà còn nguyên cám. Xong rồi mình sẽ dàn ra trong một cái khay nướng mà mình đã chuẩn bị sẵn với lại dây nến. Và 75 g hạnh nhân mà mình đã đập hơi nát ra một chút xíu, nhưng mà vẫn còn miếng to chứ không phải là quá nát, để khi mà mình trộn vào thì miếng bánh nào cũng sẽ có hạnh nhân. Mình dùng hạnh nhân là tại vì ở nhà mình có hạnh nhân sẵn, nhưng mà nếu như mà bạn thích những cái hạt khác thì bạn hoàn toàn có thể sử dụng những cái hạt khác, chỉ là liều lượng nó giống nhau là được. Mình sẽ cho vào cái khay này, xong rồi mình cũng dàn ra luôn. Và mình sẽ nướng ở 180 độ trong khoảng 8 tới 10 phút. Cái công đoạn nướng này nó không có bắt buộc, tại vì mình nướng là để cho nó thơm hơn và mình cảm thấy ăn nó sẽ ngon hơn thôi. Còn nếu như các bạn không có lò nướng á, thì không cần nướng cũng không sao hết. Trong lúc đợi hạnh nhân và yến mạch nướng thì mình sẽ nấu một cái hỗn hợp là chất kết dính, và nó cũng giúp cho cái món bánh của mình nó thơm ngon hơn. Trong đó thì gồm có 65 g đường nâu, 60 g bơ và 60 ml mật ong. Mình sẽ nấu trên lửa nhỏ đến khi mà bơ và đường đều tan chảy thành một cái hỗn hợp sệt. Bây giờ thì mình sẽ đi bắt lửa lên và nấu cái hỗn hợp này nhé. Bây giờ thì mình sẽ cho vào hỗn hợp chất lỏng mà mình vừa nấu xong 1/4 muỗng cà phê muối và 1 muỗng cà phê vani. Xong rồi. Trộn đều để cho mọi thứ hòa quyện. Bây giờ thì mình đã cho cái phần yến mạch và hạnh nhân đã được nướng xong vào một cái tô ở đây để cho mình có thể dễ dàng thao tác. Nếu như mà bạn nào thích bơ đậu phộng thì có thể cho bơ đậu phộng vào cái hỗn hợp đó chung với vani và muối, rồi mình khuấy đều cho nó tan ra. Bây giờ thì mình sẽ cho cái hỗn hợp mà mình vừa nấu xong vào cái tô yến mạch và hạnh nhân này và trộn đều lên. Và công đoạn cuối cùng là cho những cái phần thêm vào để cho cái món bánh này nó thơm ngon hơn. Thì gồm có những cái loại trái cây khô như là nho khô, hoặc là hôm trước thì mình có mua cranberry khô, thì hôm nay thì mình sẽ dùng cái đó. Và có sô-cô-la đen, chocolate chips, dạng sô-cô-la mà những cái viên sô-cô-la nhỏ nhỏ. Hoặc là nếu như bạn nào thích thì có thể cho sô-cô-la M&M hoặc là kể cả marshmallow. Nói chung là các bạn thích cái gì thì có thể cho vào cái đó. Và cái số lượng mà các bạn cho vào đó thì cỡ khoảng 100 g hoặc là nhiều hơn một chút xíu thì cũng không sao. Thì ở đây thì mình có hơn 100 g hỗn hợp nho khô, cranberry khô và sô-cô-la. Bây giờ mình sẽ cho vô và trộn lên. Nếu như mà muốn sô-cô-la nó còn nguyên hạt á, thì nên đợi hỗn hợp nguội một tí xíu mình hãy cho vô. Nếu như mà nấu nóng quá thì nó sẽ làm chảy sô-cô-la. Thì thật sự là vẫn ngon thôi, nhưng mà nhìn nó sẽ không đẹp bằng. Bây giờ thì mình sẽ cố gắng trộn đều hết mức có thể. Ở đây thì mình có sẵn một cái khuôn hình vuông. Mình để cái tờ giấy nến lúc nãy mà mình dùng để nướng yến mạch và hạnh nhân đó, thì mình sử dụng lại, tại vì nướng có chút xíu thì nó cũng không có bị ảnh hưởng gì. Nếu như mà không có giấy nến đó, thì mình sẽ khó lấy ra để mình cắt hơn. Bây giờ thì mình sẽ cho tất cả cái này vô đây.
Mình sẽ nhấn hỗn hợp này bằng tay, dùng tay hoặc là dùng một cái xẻng mà hình mà nó phẳng thì mình nhấn xuống. Nhấn càng chặt càng tốt, tại vì nếu như mà không chặt thì khi mà mình cắt những cái thanh này ra thì nó sẽ bị rời, nó sẽ bị rơi rớt ra thì nó sẽ không còn đẹp nữa. Sau khi mà mình nhấn chặt cái này rồi thì mình để tủ lạnh ít nhất là 2 tiếng. Còn nếu như các bạn không có gấp thì các bạn có thể để ở ngoài cũng được, để ngoài nhiệt độ phòng qua đêm luôn cũng được. Càng lâu thì nó sẽ càng kết dính. Nhưng mà nếu như ở nhà mình có nhiều kiến hoặc là côn trùng thì tốt nhất là nên để vào tủ lạnh. Mình sẽ để bánh của mình vào tủ lạnh và mình sẽ đi chơi. Tối khi mà mình về rồi thì mình sẽ cắt cho mọi người, cắt và ăn thử cho mọi người xem nhé. Tạm thời tạm biệt mọi người. Xin chào tất cả mọi người, bây giờ mình đã trở lại sau chuyến đi chơi. Thì cái granola bars của mình đã đủ cứng để mình có thể cắt được. Bây giờ thì mình sẽ cắt và ăn thử cho mọi người xem. Xong. Bây giờ thì mình đã cắt xong, mình sẽ ăn thử cho mọi người xem nhé. Xin mời khách mời cùng ăn thử. Is it good? No? Speak Vietnamese. What's good in Vietnamese? Look in there. Rất ngon. Yeah. Bây giờ khách mời nó rất là ngon rồi, bây giờ mình sẽ ăn thử. Very good. Ngon thiệt. Ở đây thì mình có 120 gram sáo và 100 là cái gì nữa ta?